còn gọi là vành tỉa. C'est pareil. C'est la substance blanche au-dessus des ventricules. Đây là cái phần chất trắng ở phía trên của não thất bên. Donc là, on est au-dessus du corps calleux, on voit la scissure interhémisphérique avec la faute du cerveau. Phía trên của cái thể trai là cái liềm đại não. Voilà, tout ça vous connaissez. Des questions là-dessus? C'est clair. On verra après si c'est clair. Bon, en IRM, c'est pareil. Hein. Trong cầu hồng từ thì cũng tương tự. Donc ça, c'est UT2, on a déjà vu. Đây là sinh tên T2 mà chúng ta đã được xem. Donc en T2, les artères qui circulent vite sont noires. Sinh T2 thì những cái mạch máu màu đen. On voit bien les citernes autour du tronc cérébral. Ta nhìn rõ được cái bể quanh cầu. Donc souvent on voit mieux les noyaux gris centraux en IRM qu'au scanner. Trên cầu hồng từ thì nhìn rõ được cái nhân xám trung ương hơn là CT. Coupe sagittale, on a déjà vu aussi, hein, donc le corps calleux ici. Cái cúc cắt sagittal T2 thì lúc chúng ta xem rồi là có cái hình thể trai tín hiệu. Ça c'est le genou du corps calleux. Phần gối thể trai. Ça c'est le tronc du corps calleux. Thân thể trai. Ça c'est le splénium. Phần lồi. Là c'est le bec. Mỏ thể trai. Donc mésencéphale, le pont, le bulbe, la moelle. Thân não gồm trung não, cầu não và hành não, và phía dưới là tủy sống. La lame tectale. Lame tectale là của não sinh tư. Le végocilvus. Cống sinus. L'épiphyse par ici, on voit pas bien. Ở phía trên là cái tuyến tùng mà không nhìn rõ. La tente du cervelet. Lều tiểu não. Le sinus droit. Lều tiểu não tương ứng với vị trí của xoang thẳng. La veine de Galien. Tĩnh mạch Galien. La veine cérébrale interne. Tĩnh mạch não trong. Sur le côté, il y a la veine basilaire, elle est sur le côté, on ne la voit pas. Và ở hai bên là hai cái tĩnh mạch nền mà chúng ta không nhìn rõ. Le tronc basilaire. Động mạch thân nền. Les artères cérébrales antérieures. Động mạch não trước. Voilà. Ah si. Là, il y a un petit point ici, c'est la commissure blanche antérieure. Cái phần nhỏ nhỏ mà ông chỉ đúng là cái mép trắng trước. Entre les deux hémisphères cérébraux, il y a 3 ponts de substance blanche. Giữa hai bán cầu thì có 3 cái phần liên kết bằng chất trắng. Il y en a un gros, c'est le corps calleux. Cái phần lớn nhất là cái thể trai. Il y en a 2 petits, c'est la commissure blanche antérieure ici. Và hai phần còn lại là mép trắng trước ở phía trước. Et la commissure blanche postérieure. Và mép trắng sau ở phía sau. C'est intéressant de connaître ces petits points parce que ça permet de faire des examens toujours de la même façon. Si on fait des coupes axiales en IRM, on peut faire des coupes qui passent par le plan, passant par la commissure blanche antérieure et postérieure. Xác định được hai cái vị trí mép trắng trước và trắng sau này để cái cúc cắt luôn luôn đi qua cái mặt phẳng của hai cái mép trắng này. C'est ce qu'on fait nous en neurologie. Tous les examens en coupe axiale, on fait dans le plan CACP, par la commissure blanche antérieure et la commissure blanche postérieure. Il ne faut pas faire au hasard. Il ne faut pas faire un jour je fais les coupes comme ça, un jour je fais les coupes comme ça, un jour je fais les coupes comme ça. Il faut toujours faire pareil. Các cái cúc cắt axial thì luôn luôn đi qua cái mặt phẳng cùng một mặt phẳng chứ không cắt qua cái mặt phẳng khác nhau. Comme ça, les sillons ils sont toujours au même endroit. Cắt cùng một mặt phẳng như thế thì các cái dãy não thì nó sẽ cùng một vị trí. Et comme ça, on peut mesurer la taille des tumeurs, on peut surveiller la taille des tumeurs d'un examen à l'autre de la même façon. Cắt cùng một mặt phẳng như thế giúp cho chúng ta so sánh được cái kích thước của u trên các cái lần chụp khác nhau. Voilà, ça c'est les coupes sagittales qui passent plus sur les côtés, c'est pas très intéressant. Các cúc cắt sagittal đi sang hai phía của bên giữa. Alors là, on voit bien les sillons à la face externe du cerveau. Cái cúc cắt này thấy được các cái rãnh não ở phía ngoài. Donc
là, il y a la vallée sylvienne, là thung lũng Sylvian, le sillon temporal supérieur, rãnh Thái Dương trên, le sillon temporal inférieur par ici. rãnh Thái Dương dưới. Là, on voit pas de limite entre le lobe temporel et le lobe occipital. Ở phía mặt ngoài này thì không rõ ranh giới giữa thùy Thái Dương và thùy Trần. Voilà, ça vous montre le plan de coupe qui passe par la commissure blanche antérieure et la commissure blanche postérieure. Đây chính là cái mặt phẳng cắt qua cái mép trắng trước và mép trắng sau. C'est bien de faire toujours de la même façon si on veut comparer une tumeur qui est traitée par chimiothérapie ou radiothérapie par exemple. Si on veut voir si elle grossit ou si elle diminue, il faut toujours la mesurer de la même façon. Khi so sánh cái u sau điều trị hóa chất hoặc là thị xạ thì cần phải cắt trên cùng mặt phẳng để so sánh được cái thay đổi về kích thước tăng lên hay giảm đi của cái mô tuyến. Les chirurgiens ils utilisent un atlas anatomique qui est fait dans ce plan de coupe. Ils ont un livre, l'atlas de Talleyrand. Ils utilisent beaucoup ce livre pour repérer, pour reconnaître les régions. Et cet atlas, il est basé sur le plan de coupe qui passe par le plan CACP. Có một cái cuốn sách của các nhà phẫu thuật thần kinh, người ta cũng viết dựa trên cái giải phẫu đi qua cái mặt cắt CACP này. Alors il y a des gens qui ont des grandes têtes, des gens qui ont des petites têtes. D'accord? Những cái người mà có đầu to, những người có đầu nhỏ. Donc il y a des gens qui ont des grandes distances entre CA et CP, des gens qui ont des petites distances entre CACP. Có những người khoảng cách cái mép trắng trước và mép trắng sau xa hoặc là gần thì khác nhau ở mỗi người. Et si on regarde que la distance de CACP, et qu'on la reporte ici, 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 on aura toujours les mêmes choses. C'est comme si les gens avaient tous la même tête. Vous comprenez? Je vais vous expliquer. On coupe le cerveau en plein de cubes, comme ça. Ça, c'est le plan de coupe CACP. Et puis après, on coupe le cerveau en cubes. Là, c'est la verticale qui passe par CP, la verticale qui passe par CA. On fait des coupes coronales. Et on coupe le cerveau en cubes, comme ça. Khi chúng ta có cái mặt phẳng CACP và mặt phẳng SCA đây thì ta có những cái cúp cắt coronal vuông góc với cái mặt phẳng CACP. Dans ce cube-là, par exemple, il y aura toujours les mêmes choses. Si on a une grande tête ou une petite tête, on aura toujours la même chose. Khi mà ta có những cái cúp cắt chuẩn như thế này thì những cái vùng tương ứng ở người đầu to hay đầu nhỏ thì cũng đều như nhau. Voilà, donc il y a des atlas qui existent qui montrent l'anatomie dans les différentes régions, basées sur cet atlas qui est basé sur le plan de coupe CACP. Và đây chính là cái hình ảnh của các cái vùng chức năng khác nhau của não dựa trên cái mặt phẳng CACP. C'est bon? On arrête.